có bao giờ sống giữa thành phố tấp nập xe cộ với những ánh sáng hoa lệ, bạn bất chợt nhớ những làn khói le lói sau mái lá của một căn bếp trong tiềm thức chưa? Rồi cái mùi khói bếp, khói quê bắt đầu hiện dần dần trong tâm trí bạn, xua tan mùi khói bụi của thành phố. Ekip Khói Lam Chiều đến với mỗi miền quê và những căn bếp giản dị chân chất cũng từ những cảm nhận như thế. Rồi ngày qua ngày, cái mùi khói quê, khói bếp cứ quấn lấy cả tâm tư. Đi xa là nhớ, mà ở lại vấn vương chẳng muốn rời. Đó là căn bếp đơn sơ đầu tiên nằm ở phía nhà sau của cô Tư, ở tại Mỏ Cày Nam, điều thường thấy ở vùng nông thôn miền Tây. Chẳng khó khăn để nhận ra căn bếp đang đỏ lửa khi nhìn những làn khói lam trắng luồn qua mái lá. Căn bếp giản dị, chỉ có vài lò đất nung được kê bằng bàn gỗ, thậm chí đôi ba viên gạch và một vài cái son, chảo. Có lẽ người ở quê họ xây dựng không gian bếp với mong muốn có thể tận dụng được hết tất cả những thứ xung quanh nhà, vừa tiện lợi và tiết kiệm. Vì vậy, cái không gian ấy lại mang đến cho Khói Lam Chiều nhiều cảm hứng để làm nên những món ăn dung dị mà lại đậm chất riêng của một căn bếp miền Tây, là mứt dừa, chè trôi nước hay những bữa cơm đầm ấm ngày Tết. Và hơn hết, đó chính là những con người nơi đây, các cô chú, các bà hay những đứa trẻ hồn nhiên, ngây thơ. Từ lúc nào, nếu thiếu họ, căn bếp sẽ trở nên trống trải và lạc lõng. Rồi làn khói, rồi con người, mọi thứ như mặc nhiên không thể tách rời trong một không gian của những buổi cơm chiều. Rất ngon. Xuôi trên những dòng kênh của miền Tây trù phú, tôi được trải nghiệm căn bếp thật sự đặc biệt, căn bếp nhỏ của ba mẹ tôi, căn bếp của những con thuyền lên đên sông nước. Căn bếp trong tối giản, thậm chí là thiếu thốn nhiều thứ, chỉ để phục vụ nhu cầu tối thiểu của người mưu sinh sông nước. Nhưng có lẽ vì thế mà những hương vị trong món ăn cũng trở nên đa dạng, làm nên gam màu đa sắc của đời sống. Xin mời các bạn nơi xa về thăm Đồng Tháp quê tôi một lần. Nơi đây vị trí cũng gần, nằm trong vùng đất đồng bằng Cửu Long. Đến Đồng Tháp, chạy dọc con sông Mekong hùng vĩ, Khói được dịp đến thăm huyện Hồng Ngự, nơi có điều kiện tự nhiên, mùa lũ về hàng năm. Vùng đất này còn có hình thức kiến trúc đặc trưng, đó là nhà sàn chống ngập úng. Chính vì vậy, căn bếp nơi đây được thiết kế giản đơn, phù hợp với thổ nhưỡng của vùng. Chỉ cần một góc vườn nhỏ sau hè, một cự củi khô, một cái bếp lò là thành một gian bếp. Mọi người ngồi xổm xung quanh bếp, tạo nên một không gian quây quần, gần gũi, tự nhiên. Cái sự tự nhiên đơn sơ đó cũng chính như cuộc sống của con người vùng đất này.
chết theo hướng Bắc từ huyện Hồng Ngự qua lời giới thiệu của một người bạn, khỏi Lam Chiều đến xã Kiến Tường, Long An. Nơi đây có lẽ đã để lại cho tôi nhiều kỷ niệm nhất và cũng là không gian đẹp nhất trên hành trình ẩm thực. Căn bếp nằm trong một ngôi nhà nhỏ đơn sơ giữa cánh đồng lúa vàng. Với tôi, hình ảnh đó như một bức tranh miền quê tuyệt đẹp. Và khi có làn khói bếp mờ mờ bay lên thì khung hình đó thật sự đẹp đẽ, nên thơ. Tôi đã chạm tới những câu chuyện ký ức tuổi thơ ngay tại đây. Chỉ ngắm nhìn thôi cũng khiến bản thân cảm thấy hạnh phúc. Cảnh mọi người rộn ràng thu hoạch lúa, rồi những buổi chiều lộng gió thả diều cùng lũ nhóc trong xóm, mùi khói thơm khi đốt đồng, hay cùng thưởng thức những món ăn đặc trưng dân dã. Tất cả những cảm giác đó khiến tôi cảm thấy tự hào và thêm yêu những việc mình đang làm. Tôi như được vung đầy những cảm xúc của riêng mình từ căn bếp trong bao ngày mưa nắng ở An Giang. Tuy mỗi không gian có nét khác biệt, nhưng cái cảm giác được hòa mình trong đó, tỉ mẩn làm những món ăn nhẹ nhàng, thư thái. Tôi thấy yêu hơn những gì mình đã và đang làm. Điều may mắn mà ekip Khói Lam Chiều có được chính là được gặp nhiều người, nhiều gia đình trên hành trình qua các tỉnh miền Tây. Dạ, cái này làm tung lò mò ăn Tết được rồi nè. Họ giúp đỡ và dành cho tôi rất nhiều tình cảm chân thành. Rồi nỗi nhớ của những người con xa quê cứ ùa về bên mâm cơm. Tôi bỗng gắn bó với những gia đình như vậy, như chính người thân của mình. Dạ đang ăn bún riêu anh. Anh chị vô ngồi đi. Em muốn bún riêu nha. Căn bếp với tôi không chỉ là nơi làm nên những món ăn dân dã, mà ở đó tôi luôn nhớ đến gia đình của mình. Và khi quay về với quê hương Bến Tre, nơi tôi sinh ra và lớn lên, những làn khói bếp cứ lẫn vẩn trong tôi với nhiều tâm tư khó tả. Tôi thèm cảm giác quây quần bên gia đình sau bao năm bôn ba đây đó. Và thế là tôi cùng ekip quyết định xây dựng cho mình một căn nhà, trong đó là căn bếp của sự gắn kết và tình thân.
Mọi người cùng góp nhặt, chung sức, háo hức ngày hình thành. Nè đen lỗ đi rồi. Đẩy lên. Căn nhà khói lam chiều cuối cùng cũng đã hoàn thiện bằng chính mồ hôi, công sức, sự đồng lòng, và hơn hết, nó là linh hồn của khói lam chiều. Làn khói căn bếp này sẽ rất đặc biệt trong khóe mắt, sống mũi của tôi, vì nó được xây dựng bằng tình yêu, sự vun đúc cảm xúc và trải nghiệm chân thực nhất trên chặng đường ẩm thực của miền Tây. Tôi mong rằng với căn nhà mang tên khói lam chiều này sẽ là động lực, là niềm cảm hứng mới để cả ekip tiếp tục làm ra những món ngon mới lạ, tạo nên những thước phim đẹp và cả những thông điệp về tình thân mà mọi người muốn gửi gắm trong đó.